云刹和云都两位斗皇率领当火焰散去后，众人这才震惊發現，竟是帶小醫仙前來共謀討伐大計。Thời gian qua đi, hình ảnh ba đạo lưu quang như truy tinh đuổi nguyệt nhanh chóng lướt đi, cứ thế họ liền hướng về phía chân trời xa xa kia. Trên quãng đường đó, ba người thi thoảng cũng dừng lại vài chỗ nơi có năng lượng thiên địa, vừa nghỉ ngơi vừa tìm kiếm dược liệu. Cuối cùng, sau quãng đường dài phi hành, mảng bình nguyên rộng lớn rốt cuộc cũng xuất hiện trước mắt ba người. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ nói: "Học viện Già Nam, Tiêu Viêm ta lại đến đây." Nhìn nét mặt vui mừng trên mặt Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên cũng thấy thích thú. Sau đó, nhanh chóng tăng tốc, ba người liền hướng về phía xa. Thời gian qua đi, ba người rốt cuộc cũng dừng lại ở một tòa thành gần nhất. Chậm rãi bước đi trên con đường tấp nập, ba người hiện cứ thấy nơi bán dược liệu là ghé vào. Tiện đường, Tiêu Viêm cũng hỏi thăm một chút tin tức. Ở đây, Tiêu Viêm nghe được thông tin về một đại hội đấu giá. Nghe nói Hắc Hoàng Tông chuẩn bị tổ chức đại hội này. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã quyết định tới đó. Rất nhanh, ba người liền tiến về phía trước, hướng về Hắc Hoàng Thành. Đang đi, Tử Nghiên đột nhiên thanh âm vang lên nói: "Tiêu Viêm, Hắc Hoàng Thành còn xa nữa không?" "Nhanh thôi, lời này người đã nói biết bao nhiêu lần rồi. Tiểu nha đầu, đừng suốt ngày chỉ nghĩ đến bay nhảy chứ. Chỉ cần ngươi tìm dược liệu cấp cho ta mới là tu luyện tốt nhất." Nghe vậy, Tiêu Viêm đang định nói tiếp thì đột nhiên phía trước có chuyện phát sinh làm anh ấy dừng lại. Ở bên cạnh, Tiểu Y Tiên nhanh chóng cất lời nói: "Đằng trước có người đang chạy về hướng này, giống như đang chạy trốn vậy. Không cần phải xen vào, chúng ta tiếp tục đi thôi." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên cũng liền bước tiếp. Thế nhưng ở phía xa, cuộc rượt đuổi kia đã ngày càng gay cấn. Cuối cùng, dưới sự truy đuổi kia, một người đã bị thương. Ở phía sau, một tiểu cô nương đã nhanh chóng đỡ vị nam nhân kia dậy. Trong lúc hai người đang chật vật, đám người phía sau đã đuổi đến. Người đàn ông nghiến răng, trong lòng không khỏi tuyệt vọng. Bất chợt, thấy phía trước có ba người đi lại, ông ta liền hét lớn nói: "Ba vị bằng hữu phía trước, xin ra tay giúp đỡ, ngày sau có ân tất báo." Lời nói của ông ta vừa dứt thì phía xa kia một đám người đã bao vây lại, ba người Tiêu Viêm vì thế cũng bị nhốt lại bên trong. Thấy vậy, Tiêu Viêm liếc nhẹ về phía tên cầm đầu, ánh mắt ngập tràn sát ý. Trên kiến ánh mắt của Tiêu Viêm, tên kia quát lớn nói: "Tiểu tử, đường lớn cứ thế mà đi, đừng xen vào chuyện của người khác. Ta chỉ là qua đường thôi, không cần nóng nảy. Vị bằng hữu, chúng ta là người của Già Nam học viện, mong được giúp đỡ." "Hai vị là người của Già Nam học viện sao?" "Ta là đạo sư của Già Nam học viện, còn đây là đệ tử của ta. Một khi đã vậy, các vị hãy đi theo ta." "Tiểu tử, người chán sống. Đã vậy lấy mạng hết, không trừ một ai." "Rõ." Tiếng quát vừa vang, một đám người đã liền lao về phía Tiêu Viêm đánh tới. Thế nhưng đáng tiếc, vừa phóng người lên, thân hình bọn chúng đã tan biến. Thế vậy, đám người còn lại khiếp sợ, đang định bỏ chạy thì thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Tử Nghiên, muội giải quyết tất cả bọn chúng đi." "Được, để ta." Dứt lời, Tử Nghiên liền lao về phía đám người kia, tặng cho mỗi tên một quyền. Cuối cùng, hướng về tên thủ lĩnh, nắm tay nhỏ bé nắm chặt, một quyền hung hăng nện xuống chấn bay tên kia xuống mặt đất, khiến hắn ta cứ thế bỏ mạng. Chứng kiến sự tình vừa phát sinh, người có tên Mạch Địch kia, thanh âm vội vàng nói: "Vị tiên sinh này, xin đa tạ, không biết danh xưng của tiên sinh là gì?" "Cứ gọi tại hạ là Tiêu Viêm, tất cả đều là người một nhà." "Tiêu Viêm, người một nhà, chẳng lẽ các hạ là Tiêu Viêm của nội viện sao?" "Đúng vậy, chính là ta." "Được cứu rồi, Ngô trưởng lão bọn họ rốt cuộc được cứu rồi." "Ngô trưởng lão, đã xảy ra chuyện gì thế?" "Nửa năm trước, chúng ta được phái ra ngoài rèn luyện, Ngô Hạo trưởng lão đi theo để bảo hộ, thế nhưng lại bị người của Ma Viêm Cốc bao vây." "Ngô Hạo sao?" Nghe được cái tên này, sắc mặt của Tiêu Viêm trở thay đổi. Ngay lập tức, anh ấy liền nói người kia dẫn mình đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một cái sân cốc, Ngô Hạo cùng Tiêu Ngọc và một vài đệ tử nội viện trong trạng thái đề phòng cũng xuất hiện. Tất cả đều đang nắm chặt vũ khí trong tay, một quanh lĩnh lệ, luôn chú ý tới nơi cốc khẩu. Bất chợt, một người thanh âm vang lên nói: "Ngô trưởng lão, làm sao bây giờ? Người của Ma Viêm Cốc đã phong tỏa nơi đây." "Hiện tại chỉ có thể xông ra, nếu tứ trưởng lão Ma Viêm Cốc kia tới thì thật sự là không có nửa điểm cơ hội. 4 vị đạo sư, các ngươi theo ta liều mạng ngăn trở. Tiêu Ngọc, ngươi mang mọi người chạy ra khỏi đây, không được quay lại." Dứt lời, bàn tay nắm trọng kiếm huyết sắc sau lưng, huyết khí trùng thiên đột nhiên từ trong cơ thể Ngô Hạo bạo phát ra, chợt gầm lên một tiếng giận dữ, thân hình Ngô Hạo như một đạo huyết ảnh, lập tức lao tới trùng kích về phía cốc khẩu. Sau đó, rất nhiều đệ tử vội vàng theo sau. Nhìn thấy đám người Ngô Hạo hành động, hai gã đối phương cường giả kia cũng phóng đến. Nhất thời, một cuộc chiến khốc liệt cũng liền xảy ra, trong tay Ngô Hạo, huyết kiếm không ngừng phóng ra và đánh tới người đối thủ. Phía bên kia, đám người của Ma Viêm Cốc cũng liền phóng tới cùng Ngô Hạo giao chiến. Phía dưới, những đệ tử kia cũng đối chọi gay gắt. Lúc này đây, tình hình cuộc chiến là hết sức căng thẳng.
giữa không trung, thân hình Ngô Hạo liên tục xoay chuyển, huyết đao cũng liên tục vung ra. Cuối cùng, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Ngô Hạo quyết định liều mạng. Trong tay anh ấy, huyết đao tỏa ra một màu huyết sắc bạo phát. Nhất thời, một tầng năng lượng mạnh mẽ liền đánh thẳng về phía trước. Thấy vậy, hai tên đấu vương trên không trung hoảng sợ. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, một đạo thân ảnh đột nhiên xuất hiện. Sau đó, hắn ta liền phá tan đi công kích của Ngô Hạo. Cuối cùng, một tên đầu trọc với sau lưng là đôi cánh màu tím chậm rãi hiện ra, vẻ mặt vô cùng hách dịch. Thấy vậy, đám người kia khom người hành lễ nói: "Cung nghênh tứ trưởng lão." Hai gã đấu vương, ngay cả một tên tiểu bối cũng không giải quyết được. "Tứ trưởng lão, Ngô Hạo này thực lực không yếu, mong tứ trưởng lão ra tay." Ngô Hạo nét mặt căng thẳng, trầm giọng nói: "Tạ Chấn, ra tay với tiểu bối, không sợ người đời chê cười sao?" "Tiểu tử, nơi này là Hắc Giác vực, hôm nay nếu người đầu hàng ta sẽ tha mạng. Sàn Nam học viện sẽ không có loại người đầu hàng." Nghe vậy, tên Tạ Chấn kia hai cánh khẽ động, hắn ta liền lao về phía Ngô Hạo. Thấy vậy, Ngô Hạo cũng liền lao lên cùng lão gia hỏa kia đối chiến. Trong tay hai người công kích liên tục va chạm kịch liệt. Sau một hồi, huyết đao trong tay Ngô Hạo tỏa ra một màu đỏ rực, cầm nó trong tay, Ngô Hạo liền tung ra một đòn toàn lực đánh về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, tên kia đã dễ dàng hóa giải và phá tan đi công kích của Ngô Hạo. Ngay lập tức, móng vuốt trong tay hiện ra, lão ta liền xuyên vào người Ngô Hạo và chấn bay anh ấy xuống dưới mặt đất. Một vụ nổ ầm vang, Ngô Hạo ngã gục không thể đứng dậy nổi. Còn tên kia, thân hình hắn ta rất nhanh đã phóng xuống, cầm lấy huyết đao của Ngô Hạo, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Bỏ mạng dưới vũ khí của mình, ngươi cảm thấy thế nào?" Dứt lời, Tạ Chấn liền cầm huyết đao của Ngô Hạo tiến tới. Thế vậy, tất cả mọi người đều sợ hãi vô cùng. Thế nhưng, tên kia đã tiến sát, cuối cùng trong tay hắn ta, huyết đao đã liền vung lên rồi bổ xuống. Khoảnh khắc đó, ánh mắt của mọi người đều ngưng lại, sự sợ hãi trào dâng. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, ở phía xa, Thanh Huyền Trọng Xích đã từ đâu phóng tới đánh tay huyết đao ra xa. Theo sau Trọng Xích, thân ảnh Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện. Thình lình xảy ra biến cố, làm cho tất cả mọi người trợn mắt há hốc mồm. Ngô Hạo nhìn về phía trước ngạc nhiên nói: "Tiêu Viêm, là ngươi?" "Ngô Hạo, đã lâu không gặp, thật không ngờ lại thấy ngươi chật vật như vậy." "Tiêu Viêm, thật sự là hắn, lần này được cứu rồi. Không được buông tha bọn người kia, đã có 3 học viên bị hại bởi bọn chúng. Yên tâm, một tên cũng không tha." Dứt lời, mang theo ánh mắt lạnh lùng, Tiêu Viêm liền nhìn về phía trước, sát ý trên người tỏa ra làm tất cả không khỏi sợ hãi. Sau đó, thu lại Huyền Trọng Xích, Tiêu Viêm như tia chớp liền lao về phía Tạ Chấn và cùng hắn giao thủ cực kỳ quyết liệt. Thế vậy, Tạ Chấn sợ hãi nói: "Người đến tục cùng là người nào?" "Tiêu Viêm, Tiêu Môn." Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm liền một kích đẩy bay tinh kia ra xa. Đến đây thì hết tập 74 phần 5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.